Hello, Liệu xin chào bạn. Chào mừng bạn đến với kênh móc len của Dương Liệu Handmade. Video này Liệu sẽ hướng dẫn bạn móc một lạng hoa. Đây, mình để xuống là gọi là lạng hoa, mà khi mình xách lên cái chậu treo, đó nó có hai cái công dụng cho một cái lọ hoa như thế này. Thì cái mẫu hoa này là mình mix lộn xộn tất cả những cái hoa len mình đang có trên cùng một chậu, nó tạo thành một cái lạng hoa mix màu rất là đẹp. Thì để hoàn thành được cái mẫu chậu treo cũng như là lạng hoa mini xinh xắn này thì các bạn sẽ chuẩn bị cho mình những dụng cụ và nguyên liệu như sau. Về phần móc chậu á, thì các bạn sẽ chuẩn bị cho mình là len miêu bò. Mình đang hướng dẫn là màu nâu mã 42 nha, và 42 màu nâu. Còn về hoa thì kinh nghiệm của mình á, là mình sử dụng những cái hoa mà mình đang có, mình mix lộn xộn lên trên cùng một chậu như thế này. Đây đó, mình làm còn dư ở cái đơn sỉ á, là mình sẽ cắm lên từng chậu như thế này, miễn làm sao cho nó cùng một tông thôi là có thể là lên được một chậu nó hài hòa rồi. Thì các bạn sẽ chuẩn bị cho mình là len miêu cô tông loại mắt đen 50g đó các bạn, để mình móc cái hoa cho nó có nhiều màu sắc sặc sỡ đó. Thì trong một chậu thì các bạn sẽ cứ chuẩn bị cho mình là màu lá trước, chủ đạo nha, màu lá xanh 37 nè. Màu hoa thì các bạn có thể là chuẩn bị những cái tông pastel nhạt cho cùng một chậu, hoặc là tông đậm nhạt mình có thể mix lộn xộn với nhau trên cùng một chậu như thế này các bạn. Đó, thì các bạn cứ chuẩn bị cho mình 4 đến 5 màu len móc hoa, và phần móc chậu thì một tông màu thôi là được. Và kim móc mình hướng dẫn hôm nay, mình đang hướng dẫn là kim đầu 4/0 tương ứng với kim 2.5mm nha. Còn phần móc cái dây chậu nè là mình móc chập sợi, cho nên mình sử dụng kim 3.5 hoặc là 4 chấm để chúng ta móc cái phần chập sợi này cho nó chắc chắn. Đó là 2 dây kim khi mình móc chậu. Rồi chuẩn bị thêm cho mình một ít bông gòn để chúng ta nhồi phần chậu nè. Một cái miếng bìa cái tông tròn để mình áp vào trong cái phần đáy chậu này cho nó đứng cái phần thành chậu khi chúng ta để cái phần chậu này xuống nè. Đó, gọi là chậu hay lạng hoa gì cũng được. Và một ít kẽm nẹp lá để chúng ta trang trí rồi cái phần hoa khi mà mình cắm vào trong chậu. Đó, thì những nguyên liệu này Liễu đều có bán ở shop, và đều để cái link ở dưới bài mô tả. Các bạn kích vào link để chúng ta có thể chọn mua những cái sản phẩm mình vừa giới thiệu, để chúng ta học móc cái mẫu lạng hoa mini xinh xinh này nha. Rồi các bạn cùng vào phần bài học với mình nào. Rồi đầu tiên chúng ta sẽ móc chậu trước. Các bạn lại cho mình sợi len nâu, tạo một cái vòng tròn ma thuật, móc lên 3 mũi móc xích, 1 2 3. Rồi móc vào trong vòng tròn ma thuật này một mũi kép đơn. Rồi mũi kép đơn thứ hai. Rồi chúng ta sẽ cùng móc 14 mũi kép đơn vào trong cái vòng tròn ma thuật này nha. Đó, chiều cao mũi kép đơn bằng 3 mũi móc xích các bạn ha. Xong 14 mũi kép vào trong vòng tròn ma thuật thì các bạn sẽ siết cái sợi len ngắn lại nè. Đó, tạo cái vòng tròn này khép kín, và chúng ta sẽ móc một mũi dời vào ngay trong móc đầu tiên của mũi kép này để kết thúc xong hàng thứ nhất. Rồi siết chặt là chúng ta đã xong hàng thứ nhất. Bắt đầu lên hàng thứ hai, móc lên cho mình là 3 mũi móc xích nha. Rồi ở chân đầu tiên này các bạn sẽ móc cho mình là 2 mũi kép vào chung một chân móc. Đó. Rồi mỗi chân các bạn sẽ móc đều cho mình là 2 mũi kép nha. Đó. Cứ như vậy các bạn cứ móc đều hết 14 chân móc, mỗi chân móc là 2 mũi kép. Thì kết thúc xong hàng thứ hai mình sẽ có tổng cộng là 28 chân móc nha. Rồi cứ như vậy các bạn sẽ móc đều cho đến chân cuối cùng cho mình. Rồi mình đã móc xong đến chân cuối cùng rồi nè. Chúng ta cũng kết hàng tương tự giống như hàng dưới vậy nha. Đâm kim vào đỉnh đầu của mũi kép
kéo lên qua là chúng ta thực hiện xong một mũi dời. Bắt đầu lên hàng tiếp theo, các bạn móc lên 3 mũi móc xích. Rồi, ở chân đầu tiên các bạn sẽ móc một mũi kép. Chân thứ hai, 2 mũi kép vào chung một chân móc. Đó. Chân thứ nhất 1 kép, chân thứ hai 2 kép. Rồi, cứ như vậy các bạn sẽ móc liên tục, lặp lại công thức là 1 2 1 2, lặp lại cho đến hết hàng cho mình nha. Rồi mình đã móc đến chân cuối, thì chân cuối cùng lúc nào cũng là chân tăng 2 các bạn nha. Rồi chúng ta cũng kết hàng bằng một mũi dời vào ngay chân móc đầu tiên của mũi kép này, kéo lên qua là mình đã xong cái phần đáy. Thì lúc móc thì nó có sự dính như thế này, nhưng mà khi mình móc lên phần thành chậu và mình dán cái phần miếng bìa vào á, thì cái đáy này nó sẽ tự động nó băng ra. Rồi bắt đầu chúng ta móc lên phần thành chậu nha. Đầu tiên chúng ta lên 3 mũi móc xích nè. Rồi ở chân đầu tiên này các bạn sẽ móc cho mình là mũi nửa mép, ký hiệu là BLO, là chúng ta sẽ móc mũi BLO 1 mét này này. Đó, móc vào đây cho mình một mũi kép, mũi nửa mét. Rồi cứ như vậy các bạn sẽ móc đều mỗi chân là một mũi kép, nhưng mà mũi kép nửa mét thôi các bạn ha. Rồi móc đều hết như vậy cho mình cho đến hết phần thành chậu luôn. Đó, ở hàng thứ tư này chúng ta móc mũi kép đơn thôi, không có tăng mũi nữa. Rồi cứ như vậy các bạn móc đều hết cho đến chân cuối cùng này luôn nha. Rồi mình đã móc xong hàng thứ tư, chúng ta kết hàng lại nha. Rồi bắt đầu lên tới hàng thứ 5, móc lên 3 mũi móc xích. Rồi ở chân đầu tiên này các bạn sẽ chuyển sang móc mũi ngoặt trước. Mũi ngoặt trước là các bạn sẽ móc như sau. Chúng ta không có đâm kim vào trong chân móc này, mà đâm kim xuống phía dưới mũi móc kép này ha các bạn. Đó, đâm xuống phía dưới và móc một mũi kép bình thường, thì chúng ta gọi đó là mũi ngoặt trước ha. Ngoặt trước chúng ta là ngoặt sợi len, đâm vào phần trước này gọi là mũi ngoặt trước. Rồi mũi tiếp theo là mũi kép thường. Kép thường là chúng ta không có móc mũi ngoặt. Đó, các bạn sẽ thấy nè, một ngoặt trước, một kép thường. Rồi chân tiếp theo nữa thì các bạn sẽ móc cho mình là cứ một ngoặt trước, một kép thường, thay đổi liên tục như vậy cho mình, cho nó có cái phần nổi gân lên nha. Đây, chân tiếp theo là mũi ngoặt trước nè. Rồi chân tiếp là mũi kép thường. Các bạn cứ làm so le như vậy đến hết hàng này cho mình luôn nha. Một ngoặt, một kép, một ngoặt, một kép. Nó sẽ tạo một cái đường gân nổi lên các bạn. Rồi cứ tiếp tục như vậy cho đến hết hàng nha. Rồi xong hàng thứ 5 thì các bạn cũng kết hàng lại cho mình nha. Kết hàng vào ngay đỉnh đầu của mũi ngoặt kép này các bạn. Đó, lưu ý cho mình cái mũi kết hàng như vậy để nó thẳng hàng nha. Và tất cả nó đều đã có một cái đường gân lên như này. Khi ở mũi kép ngoặt là nó đã có cái đường gân nổi lên như thế này. Rồi chúng ta sẽ móc tiếp hàng thứ 6, thì các bạn sẽ lên cho mình 3 mũi móc xích nha. Rồi ở chân đầu tiên chúng ta cũng móc một mũi ngoặt. Lưu ý cho mình là chân nào móc mũi ngoặt thì chúng ta sẽ móc mũi ngoặt, chân nào móc mũi kép bình thường thì chúng ta sẽ móc mũi kép bình thường. Nó sẽ tiếp nối với hàng dưới để nó tạo một cái điểm nhấn, đó là một cái đường thẳng, tạo một cái đường gân. Đó, nên các bạn cứ móc so le là mũi ngoặt trước nha, mũi ngoặt rồi đến mũi kép thường, rồi đến mũi ngoặt. Đó, ngoặt này thì các bạn sẽ thấy mũi kép nó có sẵn đây nè, các bạn chỉ cần ngoắt cái kim vào là xong, nó đã có được một mũi ngoặt rồi. Đó, cứ như vậy các bạn móc cho đến chân cuối cùng cho mình nha. Cứ một ngoặt một đơn, một ngoặt một đơn bình thường là như vậy. Đó,
mũi kép đơn. Chiều cao mũi kép đơn các bạn cũng phải đảm bảo bằng chiều cao của mũi ngoặt luôn các bạn nha. Như vậy thì cái phần chậu của mình nó mới có cái độ thẳng cao lên. Rồi móc đến chân cuối cho mình luôn các bạn. Rồi xong kết thúc hàng các bạn cũng kết len lại luôn các bạn ha. Đây là mình đã móc xong đến hàng thứ 6. Rồi bắt đầu các bạn sẽ lên tiếp cho mình 2 hàng móc nữa, cũng tương tự như hàng thứ 6 này. Thì các bạn cũng lên 3 mũi móc xích. 3 mũi móc xích, và chân nào mũi ngoặt trước thì các bạn sẽ móc ngoặt trước, và chân nào mũi kép thường thì các bạn sẽ móc kép thường. Cứ như vậy các bạn móc liên tục cho mình ở hàng thứ 7 và hàng thứ 8. Tức là tổng là chúng ta sẽ có 4 hàng mũi ngoặt đó các bạn. Đó. Rồi các bạn cứ móc tiếp tục ở hàng 7 và hàng 8 tương tự như công thức ở hàng thứ 6 như vậy. Rồi chúng ta sẽ gặp lại các bạn sau khi các bạn đã móc xong hàng thứ 8 nha. Rồi tiếp tục móc lên như vậy cho mình nha các bạn. Rồi mình đã móc xong đến hàng cuối cùng này nè các bạn. Rồi chúng ta cũng chốt lại ha. Chốt lên lại. Đó. Thì cái hoa văn ở cái phần chậu nó sẽ có cái đường gân lên như thế này, rất là đẹp, lạ mắt. Rồi lên hàng tiếp theo các bạn sẽ móc lên cho mình một mũi móc xích nè. Ở chân đầu tiên này chúng ta sẽ móc một mũi đơn. Chân thứ hai móc một mũi đơn. Rồi cứ như vậy các bạn sẽ móc đều là mỗi chân móc một mũi đơn hết cho mình nha. Hàng này là chúng ta sẽ không có móc ngoặt nữa, mà chuyển sang móc mũi đơn để có thể kết thúc cái phần chậu, mình khâu ráp cho nó dễ ha các bạn. Rồi cứ đều mỗi chân móc một mũi đơn hết nha các bạn. Rồi xong hết tất cả các cái chân mũi đơn rồi thì chúng ta sẽ kết hàng bằng một mũi dời và trong móc đầu tiên của mũi đơn này kết thúc hàng. Đó là mình đã xong ở cái phần chậu. Rồi bắt đầu lên phần quai. Lên phần quai thì các bạn sẽ đổi kim móc cho mình và sẽ sử dụng sợi len chập. Đây các bạn sẽ đưa thêm một sợi len vào nữa và chúng ta sẽ móc chập sợi nha. Rồi tại vị trí này các bạn sẽ đưa thêm sợi len vào đây, và trừ cái đoạn len này nó dài chút xíu để đưa chúng ta khâu vào trong phần chậu nó khỏi bị tuột này các bạn. Nó đâm kim vào trong móc đây. Rồi bắt đầu móc cái sợi len này lên nè. Đó. Đó, móc lên. Rồi siết chặt lại. Cái sợi này lát nữa mình chừa để chúng ta sẽ chốt xuống phía dưới này nó khỏi bị tuột các bạn nha. Đó, siết chặt lại là mình sẽ đưa được 2 sợi len vào cùng trong một chân móc nè. Nếu các bạn muốn chắc á, thì các bạn sẽ vòng kim qua đây, móc thêm một chân dời nữa, dời qua như vậy thì chúng ta sẽ có trên kim là có 2 sợi len. Thì để mình móc cái sợi này cho nó chắc nha các bạn nè. Đây trên kim có 2 sợi len, rồi chúng ta sẽ bắt đầu móc cái sợi dây treo nha. Đó. Rồi 1 xích, 2 xích, 3 xích. Đó. Nếu các bạn mà sử dụng treo cho xe ô tô thì các bạn sẽ móc cho mình là tổng là 55 mũi móc xích nha. Đó, 55 mũi móc xích thì treo ở xe ô tô cái chiều dài nó mới vừa. Còn nếu các bạn mà sử dụng mà móc treo ở phòng làm việc, phòng khách hay là những cái vị trí khác thì các bạn cứ canh cái sợi dây, cái chỗ của mình treo đó nó dài ngắn thấp bao nhiêu thì các bạn sẽ canh cái sợi dây nó cho nó vừa nha các bạn ha. Rồi mình đã móc xong 55 mũi móc xích cái chiều dài mình cần rồi nè. Rồi bắt đầu các bạn sẽ bẹp cái chậu lại, bẹp đôi cái chậu ra như vậy thì nó mới canh đối xứng nè. Cái chân bên này canh đối xứng vào chân bên này. Rồi đó, canh đối xứng qua thì chúng ta sẽ móc vào cái chân đối xứng đây một mũi trượt. Một mũi trượt xong thì các bạn cắt len cho mình nha, cắt luôn 2 sợi len này. Rồi đẩy cái sợi len mình vừa cắt ra. Rồi chúng ta sẽ bắt đầu dùng cái kim móc á để mình chốt cái sợi len này. Rồi cái lưu ý cái phần chốt này các bạn sẽ để ý kỹ cho mình nè. Ở đây các bạn sẽ thấy nó có cái hàng mũi đơn này, các bạn sẽ đẩy cái sợi len mình vừa cắt đó đi xuống cái chân mũi đơn này. Rồi bắt đầu
đầu cái mũi kép đầu tiên này, các bạn sẽ cho hai cái sợi len mình vừa cắt đây xuống, đi xuống xong các bạn sẽ móc vào đây cho mình một mũi đơn trước ở đây. Đầu mũi kép thứ hai bạn sẽ móc vào đây cho mình một chân nữa. Đó, càng móc chặt ở đây thì cái sợi treo của mình nó mới chắc, nó mới không có bị tuột ra. Các bạn lưu ý phải móc chắc cho mình là 3 sợi như vậy luôn nha. Đó, cái hoa của mình khi mà lên chậu treo này nó rất là nặng, cho nên là các bạn lưu ý cái điểm mối nối tiếp xúc này các bạn phải đẩy nó xuống dưới. Rồi cái sợi dây mà khi mình thêm vào đây này, đó, cái sợi dây này các bạn cũng phải lưu ý kỹ cho mình cái vấn đề mình chốt len ở đây để nó không có bị tuột luôn các bạn nha. Đó, thì mình treo nặng một thời gian thì cái sợi dây này nó sẽ có khả năng là bung. Rồi các bạn phải giấu lên như mình hướng dẫn. Đó, phải giấu ở 3 chân móc như vậy thì mới đảm bảo được cái độ nặng và cái độ treo nó tối đa, không có bị bung. Rồi giấu chặt và đẩy cái sợi len đó xuống phía dưới luôn các bạn nha. Đó, rồi còn về phần mặt đất thì các bạn sẽ móc trùng len với phần chậu luôn, và mặt đất móc y chang cái chát ở cái phần đáy chậu này. Đó, thì các bạn sẽ móc tương tự công thức như vậy, rồi mình sẽ hướng dẫn tiếp nha. Rồi mình đã móc xong cái phần mặt đất rồi đó các bạn. Đó, cái chát tương tự như phần đáy chậu vậy nha, y chang nhau. Rồi ở phần mặt đất này thì các bạn cũng kết hàng bằng một mũi dời. Rồi nhưng mà khi cắt len thì các bạn sẽ cắt cho mình cái chiều dài phần mặt đất này là 60 cm cho mình nha, để cái sợi dây này mình sẽ khâu vào trong cái phần chậu. Đó, đẩy cái sợi len mình vừa cắt ra. Rồi, và cái phần chậu treo mẫu này á, thì cái sợi dây này nè mình sẽ rút chặt luôn, không có chừa cái tròn lỗ, và cái sợi đây mình để ở phía dưới luôn, không cần để lên trên mặt đất nha. Đó, thì lưu ý như vậy cho mình, và mình sẽ hướng dẫn kỹ lại cho các bạn ở cái phần mà chúng ta cho vào phần đáy chậu trang trí này nha. Rồi cách trang trí cái phần đáy chậu này mình sẽ hướng dẫn kỹ cho các bạn ha. Các bạn sử dụng một miếng bìa, đó, bìa cà tông bình thường thôi. Rồi để vào phần đáy chậu này các bạn sẽ canh này vừa đủ chiều dài và chiều ngang. Rồi chúng ta sẽ cắt một miếng bìa, đó, canh đủ chiều rộng và chiều ngang trước các bạn nha. Đó, ướm thử đi rồi chúng ta sẽ cắt một miếng trước, lát nữa mình sẽ tỉa lại sau. Đó, cứ cắt chia ra như vậy trước cho mình nha. Đây là cái cách mà chúng ta cắt cái bìa sao cho nó vừa tròn. Rồi xong miếng bìa này mình cắt ra được rồi thì các bạn sẽ canh cái phần đáy này, đây canh như thế này thì chúng ta sẽ bắt đầu bo tỉ 4 góc nè, bo tròn tỉ 4 góc tròn lại nha các bạn. Đó, cứ xây tròn 4 góc hết rồi lát nữa mình tỉ lại sau, thì như vậy nó mới có cái độ tròn chính xác được. Đó, như mình tỉa ở đây thì nó chưa tròn lắm thì các bạn sẽ canh chỉnh cho nó thật là tròn lại nha. Rồi thử lại một lần nữa coi nó tròn chưa. Nếu nó còn dư ở cái góc nào á thì các bạn sẽ cắt chỉnh ở cái góc đó cho nó tròn lại thật là tròn, thì như vậy vô trong cái phần chậu của mình nó mới đứng cái chậu lên được các bạn nha. Đây tròn rồi, vừa rồi các bạn. Nhưng mà khúc nào nó còn góc bo nào nó chưa được chuẩn thì các bạn cứ cắt tỉa lại hết đều cho mình ở tất cả các góc. Này là mình hướng dẫn rất là chậm, rất là kỹ từng khâu chi tiết luôn á, để cho các bạn cùng theo dõi và các bạn có thể là tự mình làm nên được một cái chậu đẹp, một cái lẵng hoa đẹp để chúng ta có thể tặng cô giáo, tặng người thân, tặng bạn bè. Hoa là một cái loại hoa mà các bạn làm hoa len á, thì ai cũng thích á, từ đủ mọi lứa tuổi ai cũng thích hết các bạn. Nó còn bị lẹm góc này nè, nó hơi to nè, nhưng mà mình cứ ướm vào trong phần chậu thử nha. Ướm vào, nếu mà thấy mà vừa thì ok các bạn sử dụng, mà nó còn chưa vừa thì các bạn sẽ cắt lại chút xíu nữa. Cho nên là cái phần ướm vào trong chậu này rất là quan trọng. Mình thử một chuyện rồi nhưng mà mình phải ướm vào. Đây, khi mình ướm vào thử thì mình thấy nó vừa nè các bạn. Canh hết 4 góc thấy nó vừa là ok nha. Mà nếu mà nó còn dư ở cái đoạn nào thì các bạn sẽ tỉa lại cho mình chút xíu ở đoạn đó. Đó là cách mình canh chỉnh tuyệt đối tròn đẹp
và đứng cái chậu nó không có bị chênh vênh. Tại vì cái lẵng hoa này là mình vừa treo cũng có, mà mình sử dụng là để trưng trên bàn cũng có, cho nên là các bạn phải lưu ý cái phần đáy chậu này cho mình thật là kỹ nha. Đó, mình hướng dẫn khâu này rất là chậm này để cho các bạn cùng tham khảo. Xong rồi, khúc này là vừa chắc chắn thôi nè. Đó, vừa lọt lòng các bạn nha. Lưu ý cái phần bìa cà tông này phải là vừa lọt lòng như thế này thì khi vô chậu nó mới đứng phần thành chậu được. Rồi, xong rồi, các bạn sẽ cho một ít keo nến vào đây ha. Cho một ít keo nến vào đây để chúng ta dán vào trong phần đáy chậu cho nó tạo cái độ chắc chắn nha các bạn. Đó, thì các bạn phải cho đều tròn hết như vậy thì khi cho vào trong phần đáy chậu á, nó mới giữ vững được cái phần chậu, nó mới đứng cái thành chậu của mình. Đó, đưa sát vào luôn các bạn. Đưa sát vào và đẩy cho nó khớp luôn nè. Đẩy nó khớp từng cái chân, từng góc, bo tròn hết cái phần chậu lại cho mình. Làm sao cho cái mặt phẳng của cái phần đáy chậu này nó phải phẳng bằng đều. Đó, phẳng bằng đều như vậy nha. Đừng có một cái lỗ hõm nào hết. Đó. Rồi, đã bằng rồi đó, để xuống thấy nó bằng ok rồi ha. Rồi, bắt đầu tới cái khâu mà chúng ta cho gòn vào. Các bạn sẽ cho một cái lượng gòn thật là căng để cái phần chậu của mình nó sẽ lên. Rồi, các bạn đẩy gòn vào cho mình tròn hết nha. Rồi, sau khi nhồi tròn hết rồi thì các bạn sẽ sử dụng cái kim khâu len để chúng ta khâu cái phần mặt đất nó vào phần chậu nha. Đây. Thì ở cái khúc này là các bạn cứ khâu cho nó cái gòn nó bằng trước cái đã, rồi lát nữa cái gần tới cái chân cuối thì chúng ta mới thêm gòn vào cho cái phần mặt đất nó lên. Cái mẫu chậu treo này là bắt buộc cái phần mặt đất nó phải lên các bạn nha, thì cái chậu treo của mình nó mới có cái độ phồng, thì chúng ta trang trí hoa nó mới đẹp. Đó. Rồi các bạn cứ khâu một chân ở phần chậu, khâu với một chân ở phần mặt đất. Đó, đi vào 2 mép lên luôn các bạn nha. Rồi cứ như vậy các bạn khâu cho đến chân gần cuối rồi dừng lại. Mình sẽ hướng dẫn các bạn cách nhồi gòn cho nó căng cái phần chậu lên. Rồi còn lại các cái chân cuối này thì các bạn chừa lại cho mình còn 6 chân cuối, nhồi gòn cho thật là căng vào nha, để cái phần mặt đất của mình nó sẽ lên, tròn lên, thì lúc đó mình sẽ trang trí cái hoa vào cho nó xum xuê cái chậu đó các bạn. Cái ý nghĩa của cái chậu này là nó phải xum xuê lên thì nó mới đẹp, cho nên là mình sẽ thiết kế cái mặt đất cho nó tròn đều lên, tròn lên đó các bạn. Đó, cứ nhồi gòn cho căng thật là đầy cái phần mặt đất lên cho mình nha. Rồi chúng ta sẽ khâu tiếp tục các cái chân còn lại ở góc này. Rồi khâu đến chân cuối là các bạn sẽ chốt lên cho mình nha. Đó, đến chân này thì các bạn sẽ hoàn thêm một đây nữa để khi nó khỏi bị tuột lên ra. Đó, lưu ý như vậy cho mình nha. Rồi đâm dấu lại một chân móc nữa. Rồi thế là mình đã hoàn thành xong cái phần chậu nè. Cái mặt đất nó phải tối đa lên như vậy ha. Cái phần dây treo đây. Rồi đã hoàn thành xong cái phần chậu. Bắt đầu các bạn chuẩn bị hoa để chúng ta sẽ cắm trang trí nào các bạn. Rồi về phần chuẩn bị hoa thì mình sẽ nói cho các cái mẹo để các bạn chuẩn bị nha. Các bạn chọn một chủ đề trên một cái chậu hoa để chúng ta trang trí. Ví dụ như hoa hướng dương là sẽ luôn luôn đi với hoa cúc, cái tông của nó là vàng trắng. Đó, thì các bạn sẽ mix cho mình như vậy. Đây là cái bông bự để chúng ta sẽ chọn cái bố cục. Một bên hướng dương, một bên hoa cúc, và mix cho mình là hai cái cành la táo mini này nữa. Thì các bạn sẽ cắt kẽm để chúng ta đút vào trong cái phần hoa này này. Chiều dài của cái kẽm các bạn cắt là 5 cm nha, 5 cm, để chúng ta sẽ cho keo và nhỏ vào đây, nhỏ vào từng cái điểm này nè. Đó, từng điểm các bạn nhỏ từng điểm xuống. Đó, mình sẽ cắm bố cục trước, rồi sau đó mình sẽ nhỏ keo vào cái vị trí cái cây kẽm này, rồi cho keo vào đây thì mình sẽ cắm nó vào đây. Đó, theo trình tự như vậy nha. Khi các bạn nhỏ keo, các bạn nhớ là theo bố cục là từ vòng tròn ngoài đến vòng tròn trong, thì các bạn sẽ làm bố cục như vậy, chứ không khi mình nhỏ keo nó sẽ bị xót bông. Đó, rồi đến hai cái cây táo, rồi đến những cái bông hoa cúc này. Đây là cái chậu cúc
và hướng dương mít màu. Còn đối với cái chậu hoa hồng tỉ muội, lá táo và bông dâu này thì sao? Thì các bạn sẽ chọn cái bố cục nó xòe tròn đều ra như vậy ha. Đây, bố cục xòe tròn đều. Đó, 3 hết. Mình chọn bố cục là 3 hết tất cả. Thì các bạn cũng cắt cái chiều dài 5 cm như vậy để chúng ta cắm vào từng chân như vậy luôn nha. Nhỏ keo cắm vào. Đó, nhỏ keo vào đây. Cắm vào. Chọn bố cục vào vị trí. Nếu các bạn mà mix theo cái tông hoa to và hoa nhỏ như này thì mình khuyên các bạn là chọn cái hoa to nó ở 3 cái vị trí mà ở trên đỉnh. Rồi các cái hoa nhỏ nó sẽ nằm ở vị trí xung quanh đây, tạo cái điểm nhấn. Và chiếc lá là chiếc lá điểm. Những cái chỗ nào còn thưa thì các bạn sẽ điểm lá vào, điểm lá táo vào, thì nó tạo thành một điểm nhấn của cái chậu hoa nên nhìn xum xuê giống như là một vườn bông xinh vậy đó các bạn. Đó là cách chúng ta trang trí cái lẵng hoa và cái chậu hoa. Rồi thì các bạn cứ tham khảo các mẫu, hoặc là chúng ta có những cái hoa gì thì các bạn chọn cùng tông màu đó để các bạn mix lên một chậu, lộn xộn cũng được. Lily nè, lavender nè, hoa hồng tỉ muội nè, lá táo, bông dâu, cúc, hướng dương, tất cả các loại hoa mình đều có thể mix lên trên một chậu này, nó tạo thành một cái lẵng hoa mini bé bé xinh xinh, là chúng ta có thể xách treo hoặc là để bàn gì cũng được. Nó rất là xinh, rất là đẹp, và tại vì nó là mini bé bé cho nên là nhìn nó khá là xinh xắn. Rồi thì mình đã hướng dẫn cho các bạn hoàn thành xong cái mẫu chậu treo mini cũng như lẵng hoa mini để bàn khá xinh xắn. Thì các bạn thấy video này hay cho Liễu xin một like với nha, và để lại phần bình luận bên dưới. Nếu có đoạn nào các bạn thắc mắc, các bạn chưa hiểu rõ thì Liễu sẽ trả lời bình luận để các bạn hoàn thành xong cái mẫu chậu hoa xinh xinh này nha. Rồi Liễu bye bye các bạn, hẹn gặp lại các bạn ở những video sau nha. See you.